Donc ça, c'est un patient qui vient pour des douleurs abdominales et de la fièvre. Bệnh nhân này vào viện vì đau bụng và có sốt. Donc, on lui fait un scanner abdominal. Là, vous avez un temps injecté. Je vous ai pas mis le sans injection qui a été fait avant. Et donc là, vous avez un temps injecté. Đây chúng ta có cái xem cái phim chụp sau tiêm nhé. Alors, on va repartir du haut. Ta sẽ quay lại những hình ảnh. Alors, jusqu'à présent, qu'est-ce que vous avez vu sur ces-là, du haut jusque-là? Est-ce qu'on a vu quelque chose? Nếu mà chỉ trên Ne vous inquiète. trên cái hình ảnh này thì chúng ta sẽ nhìn thấy cái gì? Không, chỉ ở cái phát này thôi. Dialyse Délicate, là, le calcul, d'accord. Est-ce que c'est pathologique? Est-ce que c'est anormal? Đây là chúng ta nhìn thấy các cái sỏi tư bân đúng không ạ? Est-ce que c'est une infection de la vésicule? Cái này có phải là viêm tư bân không? Trở về có viêm tư bân không? Non. Vous voyez que la graisse autour est normale, la vésicule est vide, il y a des calculs dedans, donc a priori, c'est pas ça qui est responsable. Oui, on peut dire que il a des calculs, mais que c'est pas ça qui fait les douleurs. Cái này ông nói là chúng ta nhìn thấy các cái sỏi tư bân nhưng mà cái này không phải nguyên nhân của cái viêm nhiễm gây sỏi. Continue. Pour l'instant, des choses qui vous gênent, qui vous embêtent? Trên cái lá này thì có nhìn thấy gì không? Kist nghe. Non. Bắt đầu tích cực này rồi. Coi nhìn thấy gì? Mày thấy gì không? Dịch này dọc xong dịch Chỉ cho cái gì không? Cái đang gauche. Un kyste? Chỉ ra có gì không? Chỉ giữa này. nó có cái dịch dọc từ rãnh đại tràng phải này. Trong ống tiêu ai ngoài? Dạ, ở ngoài ạ, dịch. Oui, il y a la graisse est un petit peu épaissie et sale là, effectivement. Si vous regardez par rapport à là, ça commence à être un petit peu anormal. Bạn cái gì chỉ dịch đây nhưng mà nhìn ra mỡ bên cạnh. Nhưng mà mỡ đấy là bất thường. On continue. Đang ngoài là Gần đúng rồi đúng không? có thâm nhiễm mỡ nhẹ ở cái đại tràng phải, cạnh đại tràng phải. Là, Ở ngày là, on voit quand même que là, c'est pas normal. C'est épaissi. Regardez par rapport au côté gauche. Vous voyez que ici, vous avez des choses anormales. Cái này chúng ta nhìn thấy là có dày cái tổ chức mỡ ở sau cái khoản ở cạnh thận phải. Et ça augmente. Và nó phát triển ở phía dưới này.
et ça augmente. Et qu'est-ce qu'on voit là? Thì là các tình trạng đấy thì ta nhìn thấy là Voilà, c'est un petit calcul, on appelle ça stercolite en français, mais c'est comme un petit calcul, effectivement. Et on arrive dans la région de l'appendice. Cái này cái sỏi và cái nguyên nhân gây viêm ruột thừa. Est-ce que c'est l'appendice? C'est nul? Si c'est l'appendice, à un moment, ça doit s'arrêter. C'est l'appendice. Exactement, vous avez vu qu'on voit des petites bulles. Đây chúng ta nhìn thấy trường hợp là có viêm ruột thừa rõ và còn có khí tự do ở khoang mạch, thoát khí vào khoang mạch. Ici, vous allez voir. Ici, ici. Khí tự do cũng là. Là également. Donc, quel est votre diagnostic? Appendicite nécrose. Voilà, appendicite nécrosée, perforée, avec de l'air dans le péritoire. Chẩn đoán cuối cùng chúng ta là viêm ruột thừa hoại tử có thủng. On a souvent ça quand on a un calcul à la base de l'appendice. En fait, le calcul, il obstrue, et après, la vésicule se distend et se nécrose et perfore. Cái sỏi nó nằm ở phần gốc ruột thừa và nó gây viêm ở đằng xa, sau đó thì có viêm và thủng ruột. Alors, un autre cas. Chuyển sang ca khác. Donc pareil, des douleurs abdominales, et quelqu'un qui vomit. Cái này là bệnh nhân vào viện vì đau bụng. Quelqu'un qui a déjà été opéré il n'y a pas très longtemps. Bệnh nhân này đã được phẫu thuật và cách đây không lâu lắm. Est-ce qu'on a des signes d'occlusion? Ông hỏi là có dấu hiệu của tắc ruột không? Dilatation. Voilà, effectivement, on a une dilatation ici. C'est une dilatation qui est de l'intestin grêle ou du côlon? Ou les deux? Non, c'est l'intestin grêle, hein, effectivement. Donc on a une occlusion du grêle et maintenant on va chercher la cause. Cái này thì ông bảo là đây có dấu hiệu của tắc, tức là giãn các cái quai ruột non. Sau đó bên chúng ta sẽ đi tìm nguyên nhân tắc, không giãn quai đại tràng. On a notre dilatation du grêle. Vous avez vu passer. Ici, vous voyez la dilatation en amont et puis après l'intestin grêle qui est là. Cái vị trí qua truyền tiếp, ông vừa chỉ vị trí qua truyền tiếp. Donc quel est votre diagnostic? Donc effectivement, c'est une occlusion sur une hernie de la paroi abdominale. Đây là một trường hợp tắc ruột do thoát vị thành bụng. C'est une patiente qui avait été déjà opérée pour une hernie de la ligne médiane et qui a d'autres petits orifices. Bệnh nhân này đã được mổ thoát vị thành bụng một lần rồi, thoát vị ở giữa.
vous voyez que vous avez celui-ci qui est pathologique, avec responsable de l'occlusion. Thì chúng ta nhìn thấy cái bệnh lý ở cái vùng mà các viên mổ tương ứng với giải thích cho cái bệnh lý tắc ruột. Mais il y en a une autre ici. Ngoài ra cái chỗ sắt này thì bây giờ còn có một cái chỗ khác khác ở cạnh cái vết mổ cũ. Sauf que lorsque vous regardez celle-ci, vous voyez qu'il n'y a pas de rétrécissement du diamètre. Et simplement, c'est l'intestin grêle qui était dilaté ou autre qui rentre à l'intérieur à cause de l'autre hernie. Lorsque vous avez une hernie, pour être sûr que c'est elle qui est bien responsable de l'occlusion, il faut que dans la hernie, ce qui rentre soit dilaté et ce qui ressort de la hernie soit plat. Tức là bây giờ mình tìm cái thoát vị mà nó tương ứng với cả cái tổn thương tắc ruột thì mình phải nhìn thấy cái quay ruột tới nó giãn, quay đi nó xem. Parce que si votre patient a une hernie par ailleurs, vous pouvez très bien avoir une occlusion ici et simplement l'intestin dilaté rentrer dans la hernie. Mais s'il est dilaté en rentrant et dilaté en sortant et dedans, ce n'est pas la hernie qui est responsable, il faut rechercher une autre cause. Nếu mà chúng ta không nhìn thấy được cái dấu hiệu mà quay ruột tới giãn quay ruột đi xem cái thoát vị đấy thì chúng ta phải đi tìm các cái thoát vị khác, không phải bởi vì cái thoát vị đấy sẽ không phải là nguyên nhân gây tắc ruột. Regardez celle-ci, vous voyez bien que c'est pas écrasé, c'est pas sténosé dans la hernie. Và cái quay ruột này ấy, chúng ta nhìn thấy là cái quay ruột đi không xẹp, quay ruột tới nó giãn, nhưng quay ruột đi không xẹp, đây là cái thoát vị này không phải là nguyên nhân gây tắc ruột. C'est important à voir parce que si vous dites au chirurgien que une hernie est responsable d'une occlusion, lui, il va simplement opérer la hernie. Et si l'occlusion est ailleurs, eh ben, le patient va toujours être occlu. Nếu mà chúng ta chẩn đoán nhầm cái thoát vị mà gây tắc ruột thì tốt viên người ta sẽ bỏ qua cái tổn thương chính và bệnh nhân cái bệnh cảnh. Khi chúng ta chẩn đoán cái thoát vị, chúng ta có thoát vị nẹp hay không nẹp. Nẹp tức là bệnh nhân phải mổ vị trí đó, tức là còn không nẹp có nghĩa chúng ta nhìn thấy cái quai cái ruột ở trong ngoài đều giãn và thông với nhau thì đấy là không nẹp. Và như vậy chúng ta phải tìm, nếu bệnh nhân có tắc ruột thì tìm bệnh nhân khác. C'est un autre cas. Sau một ca khác đấy. Alors je regarde ce que c'est en même temps que vous, puis après je vous poserai des questions. Donc c'est une patiente qui vient pour des douleurs abdominales. Bệnh nhân này vào viện vì đau bụng. Alors, on regarde. Ici pour l'instant. Đi là sâu đồng các chỗ. Qu'est-ce qu'on va regarder dans ce cas-là? Qu'est-ce qu'on va rechercher en premier, notamment en avant? Trên cái lát cắt này thì chúng ta tìm thấy dấu hiệu gì? Devant un tableau aigu. Le plus facile à rechercher en haut. Une infiltration. Une infiltration. Et surtout, qui pourrait dire qu'il y a une perforation, par exemple. Le surrénal. Non, une perforation, un trou. Perforation de l'intestin, ça donne quoi?
Thế ông hỏi là cái dấu hiệu nào để chỉ đây là cái có cái thủng ruột. Các bạn thử xem để ý xem nếu như nghi ngờ một thủng tạng rỗng ấy, thì trên cái lát cắt như này thì cái vị trí nào chúng ta tìm xem là cái dấu hiệu thủng tạng rỗng. Oui, un pneumopéritoine, de l'air dans le péritoine, et souvent ça va se mettre en avant lorsqu'ils sont assez abondants. Donc quand vous êtes dans la partie supérieure de l'abdomen, regardez toujours si vous n'avez pas de l'air autour du foie ou en avant. Trong cái nếu mà chúng có cái thủng tạng rỗng thì có thể nhìn vào cái ở mặt trước của gan có khí. Là on n'en voit pas, donc on continue. Thế này chúng ta không nhìn thấy cái dấu hiệu của khí tự do. La vésicule ici, est-ce qu'elle a l'air anormale? Cái túi mật thì bình thường. Non, vous voyez, c'est comme une poche, c'est net, la paroi est fine, la graisse à côté est propre et nette. Donc là, c'est une vésicule normale. Đây thành túi mật rất là mỏng, không có thâm nhiễm mỡ xung quanh, nó màu rất là nét, không có vấn đề bất thường gì. Après, les anses digestives, est-ce qu'elles sont dilatées? Sau đây chúng ta nhìn thấy các cái hình giãn qua ruột nó. Oui, on voit qu'elles sont larges ici sur l'intestin grêle. Oui. Et on va aussi regarder le rehaussement de la paroi. Ischemic. Le rehaussement de la paroi, oui. Comment se rehausse la paroi? Oui. Cái này ta nhìn thấy hình ảnh là giãn qua ruột kèm theo là có giảm tưới máu trên ruột. Regardez, est-ce que vous voyez la paroi ici? Có phải là chúng ta nhìn thấy gì ở cái hình ruột này? Si vous comparez par rapport à celle-ci, par exemple. Và so sánh với cả cái hình ruột bên cạnh. Không ngấm. Regardez, comparez ça et ça. Est-ce que c'est pareil? Non, c'est pareil. Non. Celle-ci, elle a quoi? Ischemic Voilà. arterial. Voilà. Cái này là trường hợp nhồi máu động mạch này. On voit très bien la différence entre les anses. Chúng ta nếu mà so sánh các cái quai ruột tưới máu bình thường với các cái quai ruột giảm tưới máu, chúng ta thấy khác biệt rất rõ ràng. Regardez ici, le rehaussement de celle-ci et l'absence de rehaussement ici. Quai ruột tưới máu bình thường và cái bên kia thì không thấy tưới máu, nên là một là dấu hiệu thành ruột ảo. Donc quand vous avez vu ça, qu'est-ce que vous faites? Qu'est-ce que vous regardez? Khi mà nhìn thấy cái hình ảnh này thì chúng ta sẽ phải quan tâm cái gì? Để xem artery. Voilà, les vaisseaux. Chúng ta sẽ phải chú ý xem là tìm kiếm các cái động mạch, hệ thống mạch máu xem là có cái bất thường gì không. Regardez l'artère mésentérique supérieure ici, même si ce n'est pas un temps artériel, ça n'avait pas été fait pour ça, mais regardez l'artère ici. Cái này thì không phải là phim chu thị động mạch, nhưng mà bây giờ chúng ta vẫn sẽ quan tâm vào cái động mạch ở trên phần trên. On voit le rehaussement. Oui, c'est oui. Et regardez ce qu'on voit ici. Có một cái hình khuếch thuốc ở trong lòng người và trong trên. Đau đầu mắt. On continue de la suivre. Mất đây nhìn này đó. Et vous voyez qu'ici, on n'a plus de rehaussement dedans. Thế hình ở sau thì có thể giảm thuốc. Regardez ici, vous voyez qu'elle ne se rehausse pas. Và bên dưới nếu so sánh với cả tĩnh mạch thì chúng ta thấy động mạch này không có thuốc. Donc quel est votre diagnostic? Ischemic arterial Voilà. later phase. Voilà, une ischémie artérielle. Quels sont les mécanismes? On vous a dit qu'il y a deux mécanismes. Soit c'est un embole qui va dedans, qui vient d'ailleurs,
soit c'est une thrombose de l'artère elle-même, provenant de l'artère, dans l'athérome. Có hai Chẩn đoán thì tắc động mạch mạch treo xa rồi, bây giờ nguyên nhân là do huyết khối từ nơi khác đến hay là xơ vữa từ nơi đó nó gây ra hẹp huyết khối. Quand vous avez ça, il faut dans ce cas-là regarder au niveau du thorax et de l'aorte. Chúng ta sẽ nhìn vào cái phim chụp ngực của bệnh nhân và quan sát các cái cú mạch. Et regardez ici au niveau de l'aorte. Và chúng ta nhìn vào cái động mạch chủ xuống. Vous avez un thrombus ici sur la paroi, ici, et donc ce sont des morceaux de ce thrombus qui sont partis dans l'artère mésentérique supérieure. Còn cái này là có huyết khối ở trong động mạch chủ và nó bắn xuống động mạch trong trên gây nhồi máu. Donc pensez toujours à aller regarder après le thorax, l'aorte, pour voir l'aspect de l'aorte et rechercher la cause. Và ông nói là cái nhồi máu ở cái nhồi máu mô ruột ấy, thì chúng ta luôn luôn đi tìm thêm cái phim chụp ngực xem có cái huyết khối nó bắn xuống không. Et vous voyez d'ailleurs qu'il n'y a pas que au niveau du tube digestif, vous avez également des emboles dans les reins. Regardez les reins. Chúng ta sẽ tìm thêm cả thận. Regardez ici, vous voyez que vous avez des petites anomalies également ici. Hai thận này chúng ta tìm biết có những cái vùng tổn thương nhỏ nó giảm tỷ trọng thì của mình. Khoa ta vừa ta thấy là đầu tiên ta thấy cái quay rửa tự giác không thấy uống thuốc, thì đọc được thêm nữa cái tắc động mạch thì tốt lắm rồi đúng không? Đọc không tốt động mạch giờ chúng ta thấy cất đi ngủ được rồi, mà viết thêm nhiều nữa thì tìm cho nguyên nhân. Xưa vữa hay ở đâu đấy chẳng may tìm được cái trên cái động mạch chủ thì thấy đọc thêm nữa huyết khối kia, từ đấy xong thế này huyết khối này đi tới khác nữa, đọc thêm cái thận nữa đúng không? Tóm lại là học càng nhiều thì càng ít càng chẩn đoán, học càng ít thì càng chẩn đoán mạnh mẽ. Là, c'est un patient qui vient pour des douleurs aiguës qui ont commencé dans la région épigastrique de façon brutale. Bệnh nhân này vào viện vì đau ung thư vị. On regarde une première fois. Ta sẽ nhìn hình đầu tiên. Nhìn đầu tiên. Đối mặt dịch có khí thuộc lại vào vừa qua rồi bình thường. Alors, qu'est-ce que vous avez vu? La principale chose qu'il faut voir. Des petits luminaires. Voilà. Donc, vous avez vu ici ces petites bulles d'air de pneumopéritoine. Et aussi un petit peu d'épanchement de liquide ici autour du foie. Đầu tiên chúng ta sẽ nhìn thấy các cái bóng khí nhỏ ở khoang mạch kèm theo là có dịch sang gan. Alors, pour rechercher la cause
de ce pneumopéritoine. À votre avis, qu'est-ce qui est le plus intéressant? Est-ce que c'est facile quand il y a beaucoup d'air? Est-ce que c'est plus facile quand il y a un gros pneumopéritoine ou un petit pneumopéritoine? Est-ce que pour rechercher la cause de la perforation, c'est plus facile quand il y a peu d'air comme ça ou quand il y a beaucoup d'air dans l'abdomen? Phát hiện cái bóng khí này thì đơn giản là chúng ta tìm thức đi. Tức là khi mà chúng ta thấy tràn khí trong khoang phúc mạc rồi, giờ bước tiếp theo chúng ta tìm nguyên nhân. Thì khi mà có khí nhiều thì tìm nguyên nhân dễ, hay là khi khí ít thì tìm nguyên nhân dễ theo các bạn? Petit. Parce que petit, souvent, vous allez regarder dans la région où il se situe. Quand il y en a beaucoup, ça peut venir de partout parce qu'il y en a beaucoup qui est passé et là on a du mal à trouver le trou. Par contre, quand c'est petit, regardez bien à l'endroit ou à proximité et souvent vous allez trouver le trou. Cái này là cái lợi thế của CT vì là khi mà khí ít thì chạy quang mình không nhìn được, nhưng mà nếu mà khí ít ở trên CT thì sẽ giúp mình định hướng được cái nguyên nhân là cái vùng xung quanh đấy xem là có thủng một cạnh đấy không. Chứ còn nếu mà khí nhiều nó tràn cả khí bụng rồi thì mình không biết nguyên nhân đâu cả. Khí ít thì khu trú thì mình sẽ định hướng được cái nguyên nhân gần này. Et quand un patient présente une douleur aiguë de la région épigastrique, quel est le premier diagnostic que vous allez évoquer, suspecter? Nếu mà bệnh nhân vào viện bệnh cảnh lâm sàng mà đau bụng vị thì cái mình đang nghĩ đến đầu tiên là gì? Perforation du tube du tacho et duodénum. Voilà, un ulcère. Une perforation d'ulcère, soit de l'estomac, soit du duodénum. Cái này nguyên nhân đầu tiên chúng ta sẽ nghĩ là thủng của dạ dày hoặc là tá tràng. Donc, on va bien regarder la région du duodénum. Vous voyez qu'on retrouve également de l'air ici, pas très loin. Chúng ta nhìn thấy cái bóng khí nhỏ ở cái vùng rốn gan này. Et à ce moment-là, on va rechercher également si au niveau de la paroi, on ne voit pas soit un trou, soit une inflammation. Nó nhìn thấy có cái hình ảnh mà dày lên và cái thâm nhiễm mỡ xung quanh mỡ thành. Et aussi, regardez bien si vous voyez la muqueuse qui est continue, ou si à un endroit vous avez une interruption du rehaussement de la muqueuse qui signe le trou. Và chúng ta sẽ nhìn vào cái lớp cơ, cái lớp thuốc của cái lớp cơ ở cái thành này thì có một cái vị trí nhỏ nó bị mất liên tục. Regardez ici, des petites bulles d'air. Toujours de l'air. Cái bóng khí nhỏ ở cái vùng hậu môn quần nối, vùng rốn gan. Cái này chắc cái quang chỉ. Et vous voyez qu'ici, c'est un petit peu inflammatoire autour. Il y en a un peu plus d'air. Và chúng ta nhìn thấy hình ảnh thâm nhiễm mỡ của cái viên, cái khí ở xung quanh. Et regardez bien ici, vous n'avez plus de paroi. Và đây cái hình ảnh mất liên tục của cái thành, đây là tá tràng. Et on retrouve l'inflammation à côté. Và các cái tổn thương viêm ở xung quanh. C'est plus facile quand on reconstruit les images. Regardez sur les coupes axiales, on voit ici ce petit trou avec de l'air ici. Regardez quand on regarde de face, on voit très bien. Cái mình dựng corona lên thì rất rõ cái hình ảnh là thủng. Donc là, votre diagnostic, il est fait. C'est une perforation sur un ulcère duodénal. Cái này là thủng của tá tràng, thủng của loét tá tràng. Là, un dossier, donc un patient qui vient, en fait, pour le bilan d'une pancréatite aiguë. Donc on lui fait son scanner. Donc là, vous avez le scanner injecté. Une pancréatite aiguë, je pense que c'est soit à cause d'un calcul, soit à cause d'alcool. Chez nous, c'est les deux principales causes. Et là, en fait, c'est le bilan de sévérité
de sa pancréatite et on va regarder un peu les éléments qu'il faut décrire. Đây là một trường hợp viêm dị cấp thì chúng ta sẽ nhìn trên hình ảnh CT. Có dấu hiệu viêm. Donc vous voyez, chez nous, c'est déjà un patient qui a un gros foie, donc la cause est peut-être alcoolique. Bệnh nhân này thì có cái gan to và chúng ta có thể giống như đây thì gợi ý là bệnh nhân có uống rượu không, uống rượu nhiều không. Et puis il a une stéatose, il a plus de graisse. Regardez le rehaussement du foie qui est inférieur à celui de la rate. Và cái nồng thuốc của gan thì kém, giảm tỷ trọng hơn so với cả lách. Nhìn thấy có chỉ có cái gan nhiễm mỡ uống rượu cũng là nguyên nhân gây viêm tụy cấp. Donc maintenant on regarde le pancréas. Sắp thể phải tự. Donc on va essayer de calculer le score chez ce patient. Nếu có nhìn thấy cái sỏi ở trên bệnh nhân này không? Alors, xung quanh. Vous savez qu'au score il y a deux parties, c'est sur 10. Il y a la première partie qui est la morphologie du pancréas. Donc qui va de 0 à 4. 0 c'est normal. 1 il est simplement épaissi. 2 vous avez une infiltration autour du pancréas. 3 vous avez deux coulées sur les côtés. Et des épanchements, des coulées vers une inflammation qui sort et qui va sur les côtés. Et 4 vous avez plus de 4 collections, plus de 2 collections qui partent un peu partout. Trên cái chuẩn đoán hình ảnh của mình để đánh giá viêm tụy thì về mặt hình thái thì có 4 cái độ. Độ 1 là bình thường, độ 2 thì là tùy theo kích thước, độ 3 là bờ vị không đều, độ 4 là thâm nhiễm, độ 3 là có thâm nhiễm xung quanh, và độ 4 là tụ dịch và nó lan rộng tổn thương. Alors, est-ce qu'il est normal? Cái này c'est très normal. Voilà, il est très épaissi, et autour, vous voyez que vous avez de l'inflammation aussi qui descend là, qui descend là. Chúng ta nhìn thấy cái viêm tụy cấp và cái dịch viêm nó lan ra các cái khoang xung quanh ấy. Vous avez là aussi. Et puis vous avez ici aussi dans le rétropéritoine de chaque côté. Và nó lan cả vào cái khoang sau, khoang hai bên. Donc on lui met combien? 4. 4. Ouais. Donc maintenant, on va faire la partie de la nécrose. La nécrose, c'est sur 6 points. 0, vous n'avez pas de nécrose. 2, c'est moins de 30%. 3, c'est 30 à 50. Et 4, non, 2, 4, 6. 2, c'est moins de 30%. 4, c'est entre 30 et 50%. Et 6, c'est plus de 50%. Và chúng ta có 6 cái điểm hoại tử. Điểm thứ nhất thì là 1 điểm. 6 thì là 2 là dưới 30%, và 4 thì là 30 đến 50, còn 6 thì là trên 50% hoại tử. Donc là, si vous regardez, on va s'intéresser à ceux qui se rehaussent dans le pancréas et ceux qui ne se rehaussent pas. Cái vùng hoại tử thì cũng không uống thuốc. Donc là, là, on dirait 30%, entre 30 et 50. Cái này là giữa 3, theo ông là từ 30 đến 50% hoại tử của môn thủy. Puisque là, ça intéresse la tête, il vous reste tout le corps et la queue du pancréas. Donc on peut considérer que c'est 2 points. 2 points. 2 points. 0, 2, c'est 2. Là, la nécrose, elle est là. Vous voyez que cette partie ne se rehausse pas. Là, ça se rehausse, c'est normal. Donc ce qui vous fait une nécrose, oui,
on va dire entre 30 et 50, donc c'est 4 points, effectivement. Chúng ta nhìn thấy cái vùng đầu tụy nó kém nước thuốc, đây là cái vùng hoại tử mà giữa 30 đến 50% như mô tụy thì nó sẽ tính 4 điểm. Ce qui fait qu'on arrive à 8 points sur 10 en tout pour ce patient. Tổng kết lại chúng ta cộng cả điểm hình thái và điểm hoại tử thì chúng ta có 8 điểm. Donc c'est une pancréatite nécrotique grave. Đây là một trường hợp viêm tụy cấp về hoại tử nặng. Lượng dè dặt. Est-ce qu'il y a d'autres choses à voir chez lui? Và chúng ta có tìm được thấy những cái khác ở trên phim này không? Có cái gì khác ngoài viêm tụy cấp hoại tử nặng không? Regardez bien la veine porte. Ven duy khác. Voilà. Cái này có cả huyết khối của tim mạch lách nhé. Vous voyez ici dedans, il y a un thrombus. Và chúng ta nhìn vào cái tình trạng của huyết khối. Em biết cái này rồi. Vous retrouvez ce thrombus ici, vous voyez, dans la veine. Đây ông chỉ có cái tình trạng giảm tình trạng của cái huyết khối tim mạch lách. Donc c'est un patient grave qui ira chez nous en réanimation. Trường hợp rất là nặng. Voilà l'aspect. Tout à l'heure, le professeur Tazu vous parlait d'étoupe, de nécrose autour du pancréas, d'étoupe. L'aspect en scanner, c'est ça. C'est cette infiltration assez hétérogène. Ici, vous voyez mal limitée, qu'on retrouve autour du pancréas avec parfois un peu de graisse à l'intérieur. Cái này là trường hợp là viêm tụy hoại tử rộng, thâm nhiễm mỡ và viêm xung quanh bờ tụy không đều, không rõ ranh giới. En fait, c'est un mélange de nécrose de la graisse autour du pancréas et de parenchyme pancréatique aussi nécrosée. Thì chúng ta nhìn thấy cái hoại tử nó lan rộng ở cái mô tụy kèm theo các hoại tử mỡ ở xung quanh. Vous voyez qu'on voit au milieu le pancréas, lui, là, qui se rehausse. Ở cái lát cắt này chúng ta nhìn thấy mô tụy nó vẫn đồng khớp. Mà minh họa cho cái đấy ông giáo sư Tatsu trình bày với anh trên cái mô học trên cái đại thể chúng ta nhìn thấy đồn trắng trắng ấy, thì đây cái phần xung quanh nó mỡ xen lẫn là những đồn phía xung quanh cái phần hoại tử này, mỡ xung quanh. Soit ça va diminuer, soit ça va se collecter en collection nécrotique qui pourront après être drainées éventuellement, si besoin. Nếu mà cái hoại tử khu trú thì nó có thể dẫn lưu được. Et voilà l'évolution potentielle. Vous voyez que la transformation en une collection, ici, beaucoup plus limitée. Donc le contenu peut être plus ou moins épais et qui pourra être potentiellement drainé si besoin en fonction de l'évolution. Trường hợp này là trường hợp với tụy tăng kích thước nhưng mà nhìn tỷ trọng khá đồng nhất và ranh giới giữa ảnh rất là rõ, không có thâm nhiễm mỡ, nên trường hợp này ta sẽ tiến hành dẫn lưu được. C'est une lésion liquide. Alors, le problème, c'est que vous voyez que si vous regardez bien à l'intérieur, il y a un mélange. Ici, c'est un petit peu plus dense. Donc, c'est souvent un mélange de liquide plus ou moins épais. Donc, quand on veut vraiment savoir qu'est-ce qu'on peut faire, si on veut savoir ce qu'il y a à l'intérieur véritablement, avant d'aller ponctionner, pour savoir si c'est strictement liquidien ou si c'est du matériel plus épais, qu'est-ce que vous pouvez faire de façon simple?
Plus simple. L'échographie. Voilà, l'échographie. L'échographie, vous allez voir si c'est très liquidien ou si à l'intérieur, vous avez quelque chose qui a l'air beaucoup plus épais. Et quand on va mettre un drain s'il y a besoin, ben, on sait que si c'est très liquidien, on peut mettre un petit drain. Si c'est très épais, il faudra mettre un gros drain pour pouvoir aspirer. Ông ấy nói là cái tổn thương như này mà thì nó tỷ trọng đồng nhất như này và giới hạn rõ và tôi nhiễm vỡ cái tổn thương xung quanh thì ít ấy, và có một chút tăng tỷ trọng ở trong thôi, thì ông bảo cái này thì nghĩ nhiều đến là dịch, và để nó phân biệt là dịch hay đặc thì chúng ta chỉ cần đặt cái đầu dò siêu âm vào. Đấy, thì còn nếu như mà đặc thì là nó sẽ cái tổn nhiễm vỡ và cái bờ nó sẽ không gọn. Merci. Chiều nay chúng ta